trở lại với một series mà mình chắc rằng các bạn rất yêu thích, đó chính là review series. Đố các bạn biết hôm nay mình sẽ review về thứ gì nào? Bật mí một chút nhé, mình nghĩ đó là một chủ đề mà rất khó có thể khước từ, và trong chúng ta thì có lẽ phải đến 99,9% là yêu thích nó. Ok, mình xin được bật mí, đó chính là chủ đề ẩm thực. Sau kỳ giãn cách này thì các bạn sẽ muốn ăn món gì đầu tiên nào? Món Âu hay món Á, món thịt hay món cá? Riêng đối với mình thì mình cực kỳ nhớ steak. Mình ngồi ở nhà và nghĩ đến những hàng steakhouse mà mình đã được trải nghiệm mà mình nhớ nó một cách kinh khủng. Chính vì thế mà mình đã tổng hợp lại thành list của những steakhouse ngon và đẹp nhất ở Hà Nội mà mình đã từng trải nghiệm để giới thiệu đến cho các bạn. Mình hy vọng là các bạn sẽ thích thú với chủ đề này nhé. Mình sẽ review 5 hàng steakhouse tại Hà Nội mà theo trải nghiệm riêng của bản thân mình đánh giá đó là những nơi đẹp và có đồ ăn ngon nhất. Đứng đầu trong danh sách chính là Jackson Steakhouse. Nhà hàng này tọa lạc ngay tại phố Hai Bà Trưng, là con phố trung tâm của thủ đô Hà Nội, ngay đối diện Tràng Tiền Plaza nhé các bạn. Nhà hàng này chuyên phục vụ những món ăn và đồ uống có chất lượng cao. Toàn bộ thịt ở đây là hàng nhập khẩu. Và nhà hàng này tuy nhỏ nhắn xinh xắn nhưng mà cũng được chia ra làm 4 khu vực. Tầng trệt là quầy bar với không khí sôi động, với ánh đèn lung linh và hiện đại, rất hợp với các bạn trẻ. Tầng 2 và tầng 3 là phòng ăn được bài trí lịch lãm trong khung cảnh ấm cúng và sang trọng, đặc trưng classic của châu Âu. Mình rất ngạc nhiên khi tìm hiểu website thì mình biết rằng Jackson còn có một khu vực riêng, khu vực VIP Boardroom nằm trên tầng 4. Mình đã đến nhà hàng này rất nhiều lần nhưng mà thậm chí còn không bao giờ đặt chân lên cái khu vực VIP này nữa. Thức ăn ở đây thì khá ngon, và trong các hàng steakhouse high-end ở Hà Nội thì mình đánh giá là giá ở đây tương đối hợp lý và nó rất là value for money, nghĩa là các bạn nhận lại giá trị tương ứng với cái đồng tiền mà các bạn bỏ ra. Đây là những hình ảnh thực tế mà mình đã trải nghiệm tại nhà hàng. Mình đã tổ chức sinh nhật ở nhà hàng này một lần. Các bạn để ý thì sẽ thấy steak ở đây là loại steak dày, miếng steak rất dày nha các bạn, khác hẳn với những nhà hàng steakhouse mà mình sẽ review tiếp sau đó. Bật mí cho các bạn là Jackson và Alfresco là có cùng chung một chủ. Menu cũng rất phong phú đa dạng, dao động từ vài trăm nghìn đến vài triệu đồng. Đánh giá của nhà hàng này trên TripAdvisor cũng khá cao, 4,5 trên 5 điểm nha các bạn. Thứ hai trong danh sách chính là El Gaucho. Theo mình được biết thì El Gaucho có rất nhiều location trên toàn thế giới chứ không riêng gì ở Việt Nam. Ở Việt Nam thì ở Hồ Chí Minh, Hà Nội và Đà Nẵng đều có location của El Gaucho, và riêng ở Hà Nội thì đã có những 3 cơ sở nha các bạn. Trong 3 địa điểm này thì mình vẫn thấy El Gaucho Tràng Tiền là nơi có đồ ăn ngon nhất. Địa điểm này thì từ lâu đã khá nổi tiếng trong giới nghiện steak ở Hà Thành. Nhà hàng này mang phong cách Argentina với lối thiết kế khá ấn tượng và hiện đại. Khác với Jackson thì miếng steak ở đây lại rất là mỏng và được serve trên những chiếc đĩa rất nóng. Vài năm trước khi mình mới thử thì mình đánh giá El Gaucho khá cao. Hiện tại so với các steakhouse trong danh sách này thì El Gaucho cũng bình thường. Điểm đánh giá trên TripAdvisor thì cũng là 4,5 trên 5 điểm nha các bạn. Thứ ba trong danh sách chính là Grill 63. Lần này thì các bạn có thể thấy là mình đã cố gắng review có tâm hết sức có thể. Mình đã chụp toàn bộ menu của các nhà hàng kèm với giá để post lên video này. Gọi là Grill 63 bởi vì nhà hàng này tọa lạc tại tầng thứ 63 của Lotte. Và bởi vì nằm trên tầng cao như vậy cho nên view của nhà hàng vô cùng đẹp, là lựa chọn hoàn hảo cho những dịp đặc biệt hoặc là những cái date lãng mạn với người thương của các bạn nhé. Menu ở đây tương đối phong phú đa dạng, có từ hải sản, cá cho đến steak. Tuy nhiên là mình đã trải nghiệm ở đây 2 lần thì mình cảm thấy đồ ăn cũng ok, chắc khoảng 7,5 điểm, 8 điểm trên 10. Mọi thứ good nhưng không có gì gọi là quá xuất sắc hay là khiến chúng ta phải wow cả, trừ cái view của nó. Giá thành thì đương nhiên là cao hơn Jackson và El Gaucho. Có một điểm cộng là ở đây thiết kế vô cùng sang trọng và đẹp mắt. Trên TripAdvisor thì review và rate của nhà hàng này cũng là 4,5 trên 5 điểm nha các bạn. Thứ tư trong danh sách của mình chính là Stella Steakhouse.
Nhà hàng này tọa lạc trên một tầng khá cao của Intercontinental Hà Nội Landmark 72. Chính vì vậy mà view cũng rất đẹp. Tuy nhiên là do cái thiết kế của tòa nhà có những cái cột rất là to, cho nên khi mình ngồi cái bàn view bên ngoài thì bị che mất view đẹp, rất là phí. Mình cũng cố gắng chụp toàn bộ menu của nhà hàng để show cho các bạn. Nhà hàng này thì cũng khá nổi tiếng với các món bò hảo hạng, và giá ở đây thì cũng tương đối đắt đỏ đó nha. Nhưng mà cũng phải công nhận là thịt bò ở đây khá ngon. Ngoài ra ở đây còn có phòng thử rượu và cheese, bếp nướng teppanyaki Nhật Bản và một lounge dành riêng cho rượu whisky và sake, cùng 2 phòng private dining dành riêng cho những bữa tiệc thân mật và VIP. Công bằng mà nói thì nhà hàng này cũng đáng đồng tiền bát gạo lắm đấy các bạn ạ. Bởi vì Stella Steakhouse đã vinh dự nhận giải Best of Award of Excellence do tạp chí Wise Better bình chọn vào năm 2021, và được World Luxury Restaurant Awards vinh danh là Steakhouse sang trọng nhất châu Á vào năm 2020. Wow! Cuối cùng và cũng là nhà hàng yêu thích nhất trong danh sách của mình, tất nhiên rồi, French Grill, JW Marriott. Mình thấy là đây là một trong những nhà hàng Pháp sang trọng bậc nhất Hà Nội, và French Grill mang đến những món ăn tinh tế của ẩm thực Pháp hiện đại, ví dụ như là gan ngỗng áp chảo này, trứng cá tầm hoặc là thân bò cao cấp. Nói thật là khi đã thử Wagyu Steak A5 ở đây thì thật sự mình quên hết tất cả những cái hàng steakhouse còn lại. Thực sự quá ngon. Và mình cũng là big fan của món lemon ice cream ở đây, cực kỳ thích, lần nào đến đây mình cũng order món đó. Không gian ở đây thì thực sự không có gì để chê, bởi vì nó quá sang trọng, ấm cúng, cực kỳ lãng mạn, phù hợp cho những đôi tình nhân hoặc là những bữa ăn gia đình hoặc cùng với bạn bè. Mình show tất cả menu cùng với giá thành để các bạn có thể tham khảo trước khi đến đây và trải nghiệm. Một điểm đặc biệt của nhà hàng này là nó có open kitchen, nghĩa là bếp mở, các bạn có thể nhìn các đầu bếp chuyên nghiệp thao tác nấu nướng cực kỳ thú vị nhé. Chính điều đó làm cho bữa ăn của mình trở nên ngon và hấp dẫn hơn rất nhiều. Mình thì thường hay đến đây với hội bạn thân. Và có một tip như mình đã chia sẻ ở review về khách sạn JW Marriott Hà Nội thì các bạn nên làm thẻ thành viên. Bởi vì chi phí làm thẻ thì không quá mắc, bạn sẽ có thêm một thẻ phụ và bạn sẽ được giảm giá rất nhiều. Một tip là chúng ta nên đi khoảng 2 người trở lên. Ok, các bạn đang cảm thấy thế nào sau khi dạo qua những cái steakhouse mà mình giới thiệu? Nếu như các bạn cảm thấy đói cồn cào thì chứng tỏ là video của mình đã thành công rồi đó. Nếu các bạn thích video thì hãy vui lòng like, share và subscribe kênh của mình. Dù chỉ là 1-2 subscribe thôi thì cũng khiến cho mình rất vui. Bởi vì như vậy có nghĩa là có những người đang theo dõi, đang xem và ủng hộ video, những content